hung ngay chỗ nãy con nhéo em đó, hung ngay chỗ đó cho nó. Không ở chân á. Ở chân thì hung ngay chân. Xin lỗi em. Xin lỗi đi. Xin lỗi đàng hoàng. Xin lỗi nha. Xin lỗi đàng hoàng. Xin lỗi. Xin lỗi lại đàng hoàng. Con mới làm thái độ gì với mẹ đó? Xin lỗi. Nói theo mẹ. Xin lỗi. Nói theo mẹ Sugi ơi. Nói. Xin lỗi. Con nói theo mẹ Sugi ơi, anh ba xin lỗi nha. Một hồi là con ăn cay với mẹ đó. Sugi ơi, nói nhỏ nhẹ. Sugi, anh ba xin lỗi nha, nhỏ nhẹ. Ủa, cái đó là con đang chữ lộn nha em, chứ không phải xin lỗi. Nói nhỏ nhẹ, anh ba xin lỗi. Nói nhỏ nhẹ, anh ba xin lỗi. Một, anh ba xin lỗi. Rồi Sugi mơ mốt là phải cho anh ba chơi chung nha. Con xin lỗi anh ba. Hai đứa ôm nhau. Nhanh.